team của mình đi khảo sát vịt chạy đồng. Lọt đó nha. Quý vị các bạn thân mến, Calaman đang có mặt tại ấp 3 xã Tân Mỹ, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp. Phải nhấc cái kiến lên, nhấc kiến xuống, tại vì nếu mà có cái kiến thì mình lại chỉ nhìn thấy khoảng cách này thôi, còn xa nữa thì mình lấy kiến ra thì mình lại nhìn thấy rõ. Hôm nay thì mình cùng với đoàn team của mình đi khảo sát một cái đề tài rất là thú vị, đó là vịt chạy đồng. Và mình đang có mặt tại huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp. Cũng chưa thấy vịt ở đâu hết, nhưng mà nghe nói là tìm đến nhà một cái hộ dân đang nuôi một cái bầy vịt khoảng 2.000 con. Mình cũng chưa có hình dung ra cái bầy vịt đó nó như thế nào nữa, nhưng mà chắc chắn là rất là đẹp. Và đây là chỉ là một cái video đầu tiên, xem như là một cái video để teasing giới thiệu với mọi người thôi. Còn mình sẽ làm một cái phim tài liệu rất là đẹp về vịt chạy đồng, làm bằng tiếng Anh đàng hoàng để mang cái câu chuyện này ra quốc tế. Nào thì mà bây giờ mà Calaman mà mọi người cùng theo chân Calaman đi vào thám thính trước nha, coi như mọi người cũng cùng với mình là đi khảo sát thực địa trước. Tóm lại là không biết là sẽ gặp được cái gì, nhưng mà đầu tiên là mọi người nhìn thấy cái cây cầu này thôi là mọi người đã thấy là một cây cầu rất là đặc trưng ở miền Tây rồi, đúng không? Ở cái cây cầu này nói thật, các bạn mà ở Sài Gòn, các bạn trẻ chắc cũng chưa bao giờ được nhìn thấy cái cây cầu này. Các bạn đi cùng với mình cũng vậy, cái cây cầu này nó đứng lên nó rung cái ghê lắm nè. Đó mọi người nhìn thấy đó cái dây cáp đó đáng sợ không? Đó, mình thấy nguyên cái nhóm phía sau là đứng đang rung rẩy lắm, còn mình thì mình thấy rất là thú vị. Nhúng đó, cái máy camera cũng cả nhúng luôn, rất là vui. Cái cây cầu này bắc qua một cái con sông nhỏ, và mình đây là một trong những cái hình ảnh mà rất là chúng ta cảm thấy rất là quen thuộc với lại miền Tây, đúng không quý vị các bạn? Đó, xa kia đang có một vài chiếc ghe máy đang chạy lên. Còn xa hơn nữa thì mình thấy hình như có những cái chiếc giống như là tắc ráng, giống như là những cái chiếc ghe tắc ráng, hay là còn gọi là vỏ lãi đó, rất là đặc trưng của miền Tây. Kìa nó quá trời kìa. Có lẽ là nói là kia tao phải hạ là xuống cho vô chết mới đẻ, nó đẻ bây giờ trước. Phải không? 9-10 giờ cái kia nó mới đẻ nó vô đẻ kìa, tao lụm kênh kìa. 5-7 ngàn một đêm kìa. Đó kìa. Kìa. Đó. Một đêm tao lụm đó, hiểu không? Hiểu không rồi. cho mưa ướt. Rồi sát xuống mới thấy kênh tao để nhóc cho kìa. Là tối là lùa nó vô đây. Tối không có lùa, tự hạ xuống rồi tự nó mắc đẻ nó vô ổ. Thấy trứng không? Tao lụm đẻ dùng vậy nè, nó mới lụm vô. Thấy không Sang? Kìa, Đó, mọi người xem lùa. kìa, quá trời trứng Có luôn. nghĩa là gần phía mình ngủ khoảng 10 giờ, nó tới 2-3 giờ sáng, 12 giờ trở lên nó mới đẻ. Hạ lưới này xuống, không cho vô sớm để nó ỉa dơ. Cái phía mình gần ngủ á, cái mình mới hạ lưới xuống. Cái tự mất đẻ nó vô kiếm ổ. Nó đẻ một vùng gì là mấy trăm hột mình thấy ham đó. Vậy hả? Cái mình lụm vô kênh đó. Cứ tối là nó tự động nó vô. Tự động nó vô. Rồi nó vô xong tự động kéo lên. Không nó vô rồi sáng là nó ra là mình vô mình hút lại trời. Này cái bò. Bò hả? Trời, tưởng cước vịt mà bự dữ vậy chứ. Con bò. Cái nói vịt đó quay là hồi lùa vô kìa ngoài đó kìa. Đang lùa vô kìa. Đó thôi, sao có cái bờ đê đi đó quay dễ hơn ta? Chắc chưa, nước máy đang bơm mát là nó về nó tắm. Quá vui hả? Có giờ đi cái ghe đó mà đi lùa vịt vui lắm luôn á. Nước lên là người ta đi bằng đó đó. Nước là Kêu bằng xuồng ba lá đó. nó có xuồng ba lá. Wow. Chú giờ đi được không chú? Chưa có người sao đi? Bây giờ không có chủ ở đây nè. Chủ nuôi em chồng bệnh rồi, phải có ở nhà dễ lắm. Mình chút mình lội lại bầy kia nữa, thêm bầy nó kế bên đây nè. Dài dài cái che máy là Một cái bầy trung bình là bao nhiêu?
tùy theo người, có vốn nuôi 1.000, 2.000, người có 10.000 có, 5.000 có. Cây này 10.000 bây giờ. 10.000 hả anh? 10.000 mà thả tùm lum không có chủ gom nè. Nó ra tới ngoài kia đó. Kìa kìa nó môi vô kìa. Ai đi đặng cái gì đó nó xuống nó chứ động nó. Hình như là cái flycam mình nó chạy á. Có người có chó nè, rồi nó không có đi. Tại sao cái máy mình gom nước mát đó, nó về nó tắm. Nó vô đó. Nó đang nó ở trên đó nữa đó. Dốc cái trời đó. Vịt này là vịt gì anh? Cò. Vịt cò hả? Chứ là vịt cò hả? Cò vịt quất rồi đó đây đạo ra đó chứ mình không có nữa. Nó có 3 tháng mấy đẻ à. Nhưng mà nó vịt chạy đồng là sao? Đó đó, chạy đồng đó. Tức là nó chạy từ Chạy cánh lên đồng đó. này sang đồng kia hả? Đây hết rồi, nó nó chạy mình xuống qua tàu đồng khác. chạy đi tiếp tục. Nó ăn qua đồng khác. Qua đồng khác. Có thể đi Long An, đi Kiên Giang, đi khắp nơi luôn. Ăn đây tới lên Giang Tây trên đó. Đây nè, thả dài lên Giang Tây luôn đó. Tức là vịt chạy đồng là nó chạy Đó. nguyên cái từ Đồng Tháp qua Long An. Chạy khắp mọi miền Nó đó. ăn gì cho nó ăn? Là lúa người ta đặt rồi đổ nè, với ốc bươu vàng á, rồi gì nè. Dạ, lúa dốc bươu vàng. Là mình khỏi đổ lúa xuống ăn. Ồ. Vậy đó. Đó. Đây nè, nó sợ cái thằng làm máy bay nè. Nó sợ thằng làm máy bay đó. Đó, quay đó, nó sợ đó. Nó gặp như là bụi cắt rồi nó sợ lắm, cái đằng kia đó nó đi nhôm nó kìa. Ồ. Cái đồng này người ta bán lúc lạ đó, 1 công mấy chục ngàn đó. Là nó đi nó ăn mấy cái ốc ở dưới với lại lúa đổ. Mấy cái hạt luôn, mấy lúa mà là rớt xuống dưới là nó ăn luôn. Hay ăn hết cái đồng này qua đồng khác. Rồi mua đồng khác mình mua trước mới được. Mua bao nhiêu công của mình đủ chẳng ăn mình mới lại được, để người khác mua mình đâu lại được. Chưa hết này mình hợp đồng chỗ khác rồi. Nó là vậy đó. Như vậy thì là qua 1 năm là nó cứ người ta cứ phải lùa nó đi quanh năm đi hoài, đi quanh năm sống chứ không phải là theo cái mùa nước ha. Không, đi quanh năm. Đi quanh năm luôn. 10 mấy triệu đi. Ồ wow. Có chỗ vụ 3, vụ qua rồi đó, vụ 2 rồi đó, vụ đây 2 vụ à. Nhưng mà dịch thì bao nhiêu lâu thì nó lớn lên là mình thôi chứ mình đâu có lùa nó nữa. 7-8 ngàn chúng là sao? Tức là nói khi nó lớn lên là mình bán đi chứ mình đâu có cứ cho nó chạy hoài vậy. Ê, thì theo người ta không bán, có người ta không bán, ta thích ôm đi đẻ lấy lại. Lấy trứng lại á. Mà như năm nay không có lời là tại vì hột không có giá. Hột có 1.500. Trời ơi. Thiệt giờ đây nha, nó lỗ. Nội mướn cái tàu đi, ví dụ sang cái đồng cái mấy triệu. Rồi mua đồng cái bao nhiêu triệu, mấy chục triệu nữa. Cái mùa mà được mùa nhất là được kiếm được nhiêu anh? Mùa là như năm rồi, cái này là 2.500. Một trứng là năm đó là khá. 1 năm là kiếm 1 tháng hay 1 năm vậy tính là kiếm được nhiêu? Ví dụ như vịt nó đẻ theo cộng lông. Ví dụ như vịt đẻ theo cộng lông. Ví dụ cái mùa lông này nó đẻ nước sạch có đồng, đừng có giờ nhiều nó đẻ luôn 4-5 tháng. Còn không có nước mình về đó gì luôn rồi nó đẻ 2-3 tháng nó hư lông rồi, nó thay lông lại thời gian nó ngưng. Nó ngưng thời gian nó mới đẻ được nữa. Nó vậy đó chứ không phải đẻ suốt. Là nó phải thay lông rồi nó mới đẻ hả? Thay lông mới lại rồi nó mới đẻ lại được. Như vậy là nó mất bao nhiêu thời gian, bao nhiêu lâu? Thời gian ví dụ có đồng tốt thì chừng tháng là có thể để được nữa rồi. Nó thay lông chừng tháng. Thay lông chừng 1 tháng. Quý vị các bạn thân mến, đúng là có những cái kiến thức mà nếu mà không đi ra ngoài đường ngoài thì chắc chẳng bao giờ đâu có đẻ suốt được đâu. Mình cứ tưởng là trước giờ vịt là nó cứ đẻ quanh năm, nó đâu phải vậy phải không anh? Con vịt đẻ nhiều là mình rọ ở nhà. Ví dụ ta nuôi xây thành. Là nước sạch nó đẻ được 6 tháng. Rồi nhưng sau 6 tháng nó vẫn phải thay lông. Vẫn thay lông. Còn nếu mà lùa nó đi mà thì nó không tới 6 tháng. Thì nó không tới 6 tháng. Đi xịn đi bụng lúc này có nước cái liềm, lúc cái đồng nó khô quá. Nó mau hư lông nữa. Nước mà nước sạch thì nó còn lâu hư lông chút xíu đúng không? Nước dơ nó đóng lông á. Dạ. Nó cũng gặp khó khăn lắm chứ không phải là cái gì cũng suông ở đâu. Nhưng mà anh có biết là một cái hộ nông dân mà nuôi về một năm ví dụ như khoảng chừng 2.000 thôi, 2.000 con thì năm kiếm được nhiêu tiền không? Nếu mà thời giá hột chứ mình biết không nổi. Ví dụ thời giá hột cao thì mà ví dụ 1 năm cái 2.000 con lời cũng 50-70 100 triệu cũng được. Mà năm á hả? Chị tính hàng tháng kiếm có mấy triệu thôi hả? Cũng đâu nhiều đâu, chi phí dữ lắm. Tại phải trả tiền cho thuê mấy cái thuê cái người giữ. Mấy người giữ rồi mấy người chủ ruộng nữa. Chủ ruộng này 1 công mấy chục ngàn nè, khúc đại vậy đó. Dạ. Giờ phải bơm nước chụp chiến vậy đó, tiền dầu. Cái máy bơm này là bơm nước vô hả? Đó, nó mát cái để tắm đây nè. Có nước ra ăn, rồi nó tắm rửa nó sạch sẽ nữa. Rồi nó gom bị giọt nước đó. Là nó vậy chứ không phải là mà tự nhiên mà mình lại mình mua đồng mình thả ăn được đâu. Có nhầm chỗ bơm nước hơi khó khăn nữa. Ở đây có cái hộ gia đình nào mà sống mấy đời chỉ làm đúng cái nghề này không? Ở đây không có trên An Phong là mấy đời luôn. Trên An Phong là ba răng xã chủ nhà chứ cũng là nấy nó gắn lên mình.
Tới mùa Ở An Phong anh. An Phong là ở đâu ta? ra Thanh Bình chạy lên. Cũng thuộc Đồng Tháp luôn. Đồng đó của huyện Thanh Bình nè, này đây nãy cái Dạ, qua cái cầu đó là An Thanh Bình này. An Phong là có những cái gia đình mấy đời luôn. Là trên nhà của con ấy để kìa cậu chú ở này, cậu ở này đằng đó đó. Nó lên chảnh đâu bao xa. Ồ, lùa mà coi như từ đồng này qua đồng kia mà đi hết miền Tây luôn á. Đi hết miền Tây luôn, Cà Mau cũng có đi, chỗ nào nó cũng đi trên hết cuối. Là có những cái bầy nó đi xa vậy luôn hả? Rồi từ miền Trung nó cũng chạy xe về cho mình đó. Từ Quảng Ngãi rồi Bình Định, Nha Trang rồi vô đây hoài gì. Nó đi xa vậy thì tiền vận chuyển đâu sao ta? Nó đi bằng cái đường xe dịch nó lùa xe lên xong cái lùa nó xuống đây. Lùa nó có ngăn vậy nè, xe nó 4 ngăn 3 ngăn đó, lùa nó chạy vô. Quá xa thì đi đường xe. Rồi xuống cái xe nó rẻ hơn em rọ tại chỗ em đổ. Dùng mùa đồng nó thoải mái, nó rẻ hơn chút, mình có lợi hơn. Nhưng mà cái lý do là mình phải lùa đi là mình không có thể nuôi nó trong khoanh vùng tại chỗ nữa, tại lúa mà không kịp luôn. Đúng rồi, bởi vì khoanh vùng á là mình rọ thẳng là không có lời. Dạ. Mà mình ở chỗ vùng mình thì đồng nó ta xạ lại vụ khác thì đâu có ăn, phải đi chỗ khác ta thu hoạch cái mới. Nó bắt lụ nó phải vậy đó. Em hiểu rồi. Ví dụ vậy có khi là nó đi, có thể là nếu mà những người mà chuyên làm cái vịt chạy đồng này là có thể là họ đi toàn quốc luôn, đi toàn trong mấy cái tỉnh đồng bằng sông Cửu Long mình hết luôn rồi đó. Lâu có miền Trung vô nữa. Miền Trung vô, mấy năm trước miền Trung có vô Bắc nhiều có lắm. không? Miền Bắc không có. Sao? Miền Trung bây giờ lỗ quá, tao ít vô rồi, chứ mấy năm trước là vô nhiều lắm. Tôi có bạn bè Quảng Ngãi rồi, ngoài với Quảng Nam, Bình Định. Nên nói chung là ở miền Tây là nhiều nhất. Còn vùng Cà Mau bây giờ tao lên vuông ít chạy cho nó, mấy năm trước đây cũng xuống Cà Mau sống như cái kiểu nó nghĩa là ruộng giờ ít rồi. Dạ. Vô nhiều. Ồ nhìn thấy thương quá. Nó đẻ mà tại vì cái lúc này lụm mà chứ mà nó chưa lụm đó, tụi em hồi sáng mà vô để nằm tự nhiên nó một phanh dùng về một vùng mấy trăm hột, nó nhiều vùng trong đó. Dạ. Trong gom đó. Quý vị các bạn thân mến, Đây là có muốn thông ban lại đây cho chút đi chơi luôn. Lại kêu tuồng nữa kìa. Lại hỏi thăm chút sao đâu. đi qua bển thôi. Bây giờ dài chơi chạy. Chơi thư giãn đi. Này chuồng nè. Nè chủ nè. Anh không mày hỏi nó hẹn nó mới lại lỗ rồi đi kia đâu luôn. Chào anh. Nó mới về. Chủ này tưởng ở An Giang hay tưởng người Khmer hay gì vậy, nhìn giống dân chân vịt lỗi với rồi nó. Rồi với vậy hả? Nó mới đông hả? Ủa cái bày anh được nhiêu con anh? 11.000 hả? Dạ. Để hỏi ra để được nhiêu anh? Để được nhiêu anh? Để được 7.000. 7.000. 11.000 để được 7.000. Vậy là hộp lúc này anh đếm giá nhiêu? Con 1.200. Chết mẹ rồi, tính 1.500 thì mới nãy nói 1.500 mấy triệu, cái này 1.200 nhân cho 7 à. Nhưng mình tính xô 7 tính xô hả? Tức là cứ mua lần xô vậy hả? Không có kiểu như là 8 triệu tư sạch với hộp dơ. 8 triệu tư em là lỗ rồi. Tính ra mỗi năm là khoảng 15 triệu. Hộp sạch hộp dơ là sao? Là hộp nó đẻ ở trong đó thì nó sạch nó bắt, còn đẻ trong rơm á sạch thì nó dơ, nó ghẻ về để làm hộp lạc nó ghẻ. Hộp không hấp lộn được, rồi để hộp nào đi lộn được nó mới có giá. Hộp nào đi lộn được nữa. Còn cái hộp lạc bình thường là chỉ là rồi hiểu luôn rồi, hiểu rồi. Mình đều được, cái hộp này không ấp được nè. Bán hộp lạc là gì, là rẻ tiền nè. Cái hộp này để nghĩa là ấp ra con mới được luôn, mà hộp lộn mình ăn luôn. Còn cái hộp này thành hộp lạc là mình có thể mình xào, mình nấu, mình chiên, mình ăn làm bánh thôi. Còn cái này là có thể ấp ra là ấp được, miệng nó sạch, ta gọi là hộp sạch hộp dơ. Sao mình nhìn được đó? Biết. Bây giờ rửa đi người ta, cháu rửa đi người ta đêm ta bóc cho cũng biết nó dân nghề của ta. Ta bóc vô không có chất phấn. Cái hộp tự nhiên nó còn có phấn. Rồi người ta đó, ta biết cái trang là rửa là bóc vô rít liền à. Rồi nhìn sao phân biệt được ta? Tại vì là mất cái chất láng. Không dơ với sạch, cái kia dơ. Không, ý nó rửa không rửa. Con này dơ, con này sạch nó báo biết trước. Cái này vô lò ấp mà nở con để nuôi luôn. Bây giờ mình rửa bán hộp lộn. Mình rửa nó sạch thì sao? Sạch thì nó mất cái chất láng, giờ người ta biết. Chân chuyên nghiệp. Nước vô là ấp nó bị thúi. Nó không có đậu. Là mấy như lúc nó đẻ ra là nó đã sạch vậy luôn rồi. Tự thiên nhiên nó sạch. Còn cái con kia nó đẻ ra nó cũng dơ vậy luôn. Dơ gì? Thì nó đẻ ngoài vậy. Đẻ ngoài đây. Mấy con đẻ ngoài đây. Với mình Để sao mình không lùa nó vô trong cho nó sạch hết? Tự nó đi vô. Nó vô chứ lùa đâu được. Đi ban đêm đâu có lùa vô chuồng bằng nó được. Tại vì lúc từ 12 giờ đến 1 giờ sáng nó mới bắt đầu đẻ. Nó đẻ tới 3 giờ sáng, 4 giờ sáng mới rộ. Mình không được lùa nó hả? Đâu được, mình vô chuồng nó quằn đâu được. Nó cũng không đẻ được luôn. Không.
tự mở lưới tự gãy nó đi vô. Đó phải tôi nói là vậy đó, tự vô nè. Mà dơ là nó không ấp hả? Dơ là ấp mà không có nở, nó hư. Nghĩa là mình đem vô thùng máy ấp bằng điện. Đó. À đem cái này vô thùng máy nữa. Đó, còn cái này thì mình ấp mà thí dụ mình nở con ra nuôi lại, hoặc là cho bán hộp lộn được hết. Mà rửa là ấp không được, mà dơ thì ấp được. Rửa ấp cũng được mà dơ ấp cũng không được. Vậy đó, bị nằm ngoài này vừa dơ ướt rồi nữa nè, đủ thứ này, còn này không có xương nằm cho nó sạch. Độc đáo vậy ba. Nhà anh nuôi vịt mấy đời à? 3 đời, đời ông nội chuyện tới giờ. Đời ông nội luôn hả? Đời ông nội. Rồi tới đời ba là đời anh. Rồi. Anh được mấy cháu rồi? Con đứa mới có 8 tuổi. Nó có đi theo anh không? Không ở nhà. Trai gái. Nên nhiêu tuổi? 40. Ủa 40 hả? Giờ là trẻ hả? Tôi mới mới có 37 nè mà. Nuôi bà. Ra chợ khác ở đồng. Ra chợ khác ở đồng nè. Ở đồng chơi với vịt á, cho vịt nó vui lộn ví dụ đồng không nào không có vậy ông quay. Bữa nay em ăn cơm đi, vài bữa em ăn cơm tính khác rồi. Ủa vậy hả? Mỗi tháng mỗi đi cái đồng. Một tháng đi mấy đồng? Một tháng đi đồng, tháng đi đồng. Vậy là một năm là tính ra đi 12 nơi hả? Đi qua Kiên Giang, An Giang đồ bến đó. Đi qua Ba Thê, Núi Sập với Tân Hiệp, Kiên Giang. Đây vài bữa này em kéo qua hết đợt này em kéo qua Ba Thê, Núi Sập ở trên tí. đem vịt xuống tàu chở đi. Đâu, nó đi được chở xe mà. Xe thì chở vịt bán qua Trung Quốc chở ra bên ngoài bán vịt loại mà còn cái này là mình đi bằng ghe hết. Ghe hết lên cho nó đẻ được, chứ nó đẻ đẻ. Vịt tính ra nó khác người quá ha. Vịt đi ghe mới chịu đẻ. Cái về nó sốc quá. Với hai cái đồng á, đường kinh đâu có đổ xe đi như tiệm. Mình tiệm đó thì đổ xe cũng được. Còn mình không phương tiện đổ bên đây buộc mình đi tàu. Ồ hay quá rồi. Vậy là mấy ngày nữa anh đi? Này còn khoảng 20 ngày nữa. 20 ngày nữa là bắt đầu đi từ đây đi á. Đi qua đồng nào? Đi qua bên đồng Tân Tiến ở Ba Thê. Không mình đi, mình về nó đi. Làm khoảng 11 12 ngàn con là anh thả dài đấy hả? Vì nó không có lính gom này, nó gom đông lắm. Có trong đó thì gọn giờ bơm nước như bên đó nó gọn đông lắm. Dạ. Đây loại đó chừng 300 thứ đi Rồi mình có bơm nước sạch vô hả? bơm nước sạch vô. Nó đang nằm bên đó cục đông. Cái nước đồng này nó không chịu hả? Tới 9 ngàn. Ồ bên kia hả? Nó Cái bộ được không? được, bộ được. Đi ra qua đi, lâu lâu đi cho dọc Để làm một chiếc muối là lấy hộp dơ nó làm được. Đúng rồi, học chơi muốn. Mỗi năm công ty Đây, có lẽ là quý vị và các bạn cũng đã lắng nghe cái cuộc đối thoại giữa mình với anh chủ, nãy quên hỏi tên, anh chủ của cái bầy vịt mà 11.000 con này thì chắc mọi người cũng thấy rồi. Cuộc sống của người nông dân miền Tây phải thực sự là có những cái nghề mà mình thấy là vô cùng khổ. Đó mà họ làm như thế này rồi không biết là nó nói một tháng khi kiếm có vài triệu sao sống. Đó, nhưng mà vẫn phải đeo bám mà vẫn phải lặn lội trên đồng. Chính vì vậy mình nghĩ rằng cái bộ phim này sẽ là một bộ phim vô cùng độc đáo. nói như nãy em đã đêm đó đêm 7 ngàn, nhưng mà mỗi năm là 2 ngàn rưỡi hoặc là tới 7 ngàn đêm mấy triệu. Bây giờ tính là 8 triệu hết. Ai vì sao canh cho sang đi không rồi thì dấp cái là ụp mặt luôn á, không giỡn thôi. Sao là không thấy đường rồi. Thấy. Anh đi nghiên cứu để làm cái phim về chợ đồng nè. Em tên gì vậy? Tên Văn hả? Ồ, buổi tre gió này hồng lộng. Dễ sợ. Ồ, các bạn thấy cái này vô, đây là những cái chuồng mà để vịt nó chui vô nó đẻ đó nha, lần đầu tiên. Rồi từ bé tới lớn mới thấy luôn á. Wow. Lúc đầu thì mình cứ tưởng là mấy cái chuồng này là chuồng của cái như người ta làm cái lều tối người ta vô mấy người chăn vịt nó ngủ ở đây, hóa ra không phải, mà là vịt nó vô đây nó đẻ. Đúng rồi. Ồ.
đây là cái máy mà nãy mình cứ thắc mắc. Nãy bạn Quang quay phim mình cứ thắc mắc bảo là cái máy này là cái máy máy của cái ghe. Cuối cùng là không phải, cái máy này máy bên ta bơm nước sạch vô ông ơi. Đây nè, đây không bơm nè, đây bơm nước nè. Đó, cái bơm nó bơm qua ống nè. Ở đây là người ta bơm cái ống sạch nè. Cái đó là bằng nhựa đó. Lún. Cái canh cảnh đẹp ha, quá đẹp ha. cho đi rượu cho biết cho biết ở nhà sung sướng quá, xa lắm nha, tốt kia mà thấy được. Chảy ra nè. Làm gì mà sợ vịt sợ mình dữ vậy ta? Thiên Nga này không sợ mình mà vịt sợ mình dữ vậy. chào chào quý vị và các bạn, xin chào tạm biệt.